Xin kính chào quý vị các bạn. Chào mừng quý vị các bạn quay trở lại với kênh MTech HD của tôi. Hôm nay xin mời quý vị các bạn cùng theo dõi những tuyệt phẩm về Solidworks Skill 3D Design do chính tôi thực hiện. Xin cảm ơn quý vị các bạn. Tôi dùng bản cài đặt Solidworks 2020 dùng để thiết kế và tạo ra bản vẽ 3D. Dùng các lệnh cơ bản như Extrude Base, Extrude Cut, Hole, các lệnh Swap, Swap Cut, Revolve để tạo ra những sản phẩm 3D cực kỳ thú vị. Đối với một kỹ sư thiết kế 3D cơ khí, thành thạo phần mềm vẽ 3D là rất quan trọng. Nó sẽ giúp ích cho mình đẩy nhanh tiến độ công việc. Vì vậy, các bạn sinh viên sắp ra trường hoặc các bạn tân kỹ sư hoặc những người đã đi làm lâu năm nhưng mà muốn chuyển sang lĩnh vực thiết kế cơ khí, nếu muốn học Solidworks thì có thể để lại comment ở phía dưới và để lại địa chỉ email. Và những ai ở Hà Nội muốn học trực tiếp thì có thể liên hệ mình. Mình có thể giúp đỡ các bạn học từ cơ bản đến nâng cao về thiết kế 3D và thiết kế máy. Sau đây, mời các bạn tiếp tục xem hết video ạ. Mình xin cảm ơn tất cả các bạn.